96% mấy con vợ mới build PC chắc chắn không biết đến trang web này. Nhớ lưu video này lại để sử dụng khi cần nha. Đấy là trang web có tên là BuildCourse. Với trang web này, anh em có thể hoàn toàn tự thiết kế cấu hình PC hay đồ họa theo nhu cầu. Cái hay nhất là được xem luôn mô hình bộ PC tự build trong thực tế như thế nào, đèn LED hay là xoay 360 độ đủ cả, cực kỳ xịn luôn. Trước hết, anh em còn có thể tham khảo hiệu năng gaming của cấu hình, lựa được nguồn phù hợp và xem xét độ tương thích của các linh kiện. Thấy hay thì xin một like nhá. Cảm ơn anh em.